Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Hôm nay mình sẽ sửa một cái điều hòa Panasonic inverter GR32 đang bị báo lỗi. Thì khách có đang mở nắp máy ở đây rồi, máy đang bị báo lỗi. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái ban bệnh này. Thì thực ra cái nhà có hai máy, thì một máy bị báo lỗi H11 thì mình đã sửa cho khách luôn. Thì cái lỗi đấy mình chia sẻ nhiều rồi, mình không quay nữa. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái lỗi mới của cái dòng Panasonic inverter này. Hiện tại thì khách đang bật thì nó đang bị lỗi không chạy được, thì mình sẽ check lỗi cho các bạn xem là nó bị lỗi gì. Lỗi H28 các bạn nhé. Rồi. Rồi, đấy, như vậy là nó lỗi H28. Lỗi H28. Thì lỗi H28 thì theo tài liệu của Panasonic thì lỗi này nó liên quan tới là bị hư hỏng cái vấn đề liên quan tới sensor khối cục nóng. Thì đây, chủ đã tháo sẵn như này rồi, rất amateur luôn. Rồi thì cái bệnh này thì nó liên quan tới cái sensor khối cục nóng. Thì tuy nhiên là mình cũng nhân tiện này mình cũng đã lên kiểm tra và đo đếm rồi. Thì ba sensor đầu đẩy và cũng như là sensor cuối dàn, sensor nhiệt độ môi trường thì đều đang là ok. Cái thông số chỉ số là ok. Tuy nhiên là máy vẫn ghi lỗi như vậy. Và theo như chia sẻ của bác chủ thì con máy này thì đã từng sửa cái bệnh này một lần rồi. Thì mình kết luận là con này bị hư liên quan tới cái bộ cục nóng. Thì mình quay video một chút xong rồi mình sẽ tháo số và mình sẽ sửa và mình chia sẻ tiếp cho các bạn. Thực ra con máy này thì cũng đã có 1-2 chiến sĩ kiểm tra rồi. Và ngày xưa cũng đã từng sửa rồi. Đây. Đây các bạn nhé. Cũng đã hàn xì cái keo khu vực này rồi. Rồi thì con này do là nó cũng quá trưa rồi, mất thời gian thì mình sẽ tháo cái bót mạch ra và mình sẽ sửa cái ban bệnh này. Mình sẽ chia sẻ cho các bạn thì cái lỗi Panasonic lỗi H28 nó thường hư hỏng ở đâu. Rồi sau đây mình sẽ tháo bót mạch ra, có gì mình sẽ chia sẻ tiếp cho các bạn nhé. Còn một con H11 đang chạy vo vo trên phía trên đầu này rồi. Rồi, đây rồi các bạn nhé. Thì quay trở lại với cái điều hòa đang bị lỗi H28, 28H, lỗi 28H thì như mình đã check lỗi tại nhà khách hàng ấy, thì mình đã tháo cái bo công suất trong đây rồi để mình tiến hành sửa chữa cho khách. Thì mình đã kết nối đầy đủ sensor cũng như là nguồn điện, cell, block. Ta sẽ test xem là cái máy nó có bo công suất này nó có chạy được, khởi động được cái block hay không. Rồi, mình đã kết nối sẵn sàng, mình sẽ cắm điện vào. Rồi, tiếng rơ le đã đóng. Không thấy động tĩnh gì. Rồi, hiện tại thì mình cấp điện vào và máy không chạy. Thì cái lỗi 28H của dòng điều hòa Panasonic inverter ấy thì là nó liên quan đến vấn đề gì? Thì nhân tiện trong video này thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn. Thì cái lỗi này là lỗi liên quan đến sensor. Cái lỗi sensor cái khối dàn nóng. Thì cái lỗi cái sensor mà bảo vệ cái nhiệt độ của cái block ấy, của cái máy nén ấy, thì nếu mà bị hư hỏng ấy, thì nó sẽ báo lỗi ở 15H. Còn cái lỗi của cái sensor dàn nóng ấy, đấy, nhiệt độ dàn nóng ấy, thì nó sẽ báo lỗi là 28H. Còn nếu mà nó hư hỏng liên quan tới cái sensor mà cái nhiệt độ môi trường, tức là cái gió vào dàn nóng ấy, hay còn gọi là sensor nhiệt độ môi trường ấy, thì nó sẽ báo lỗi là lỗi 27H. Rồi, nhân tiện thì cái máy này mình đang cắm như này nó không chạy được. Thì đối với ban bệnh này thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải kiểm tra cho mình cái sensor nhiệt độ dàn nóng, tức là cái con mà kẹp vào trên dàn này. Đấy, thì trước khi mình đo cái sensor đấy thì đang nhân tiện là cắm điện. Đây thì mình sẽ đo cái điện áp. Chúng ta sẽ đo cái điện áp và ở các sensor. Chúng ta sẽ đo cái điện áp
Đây, cái sensor cuối dàn nóng là chúng ta đang được khoảng tầm 1,5V các bạn nhé. Còn cái sensor nhiệt độ gió vào là 2,5V, 2,5, 2,6V. Rồi thì sau đây mình sẽ rút điện ra, nó không chạy được mình sẽ rút điện ra. Sau đây chúng ta sẽ đo cái giá trị điện trở của các cái sensor. Đây. Thì đây là cái cặp sensor này. Thì cái dây to hơn này, dây to hơn, đây là cái dây của cái sensor dàn nóng, còn cái dây nhỏ này sensor của nhiệt độ môi trường gió vào. Thì trong lúc chờ đợi một chút thì mình sẽ cho các bạn, chúng ta sẽ tham khảo cái tài liệu kỹ thuật của Panasonic. Rồi, sau khi chúng ta tham khảo cái tài liệu của Panasonic về các cái cách kiểm tra cũng như là giá trị của nhà sản xuất công bố cho đối với 3 các loại sensor này, thì cả sensor dàn nóng và cái sensor bảo vệ quá nhiệt block, sensor dàn nóng và sensor nhiệt độ môi trường, thì các bạn đã biết cái thông số nhà sản xuất và cái biểu đồ nhiệt độ rồi. Thì sau đây mình sẽ đo ở cái nhiệt độ môi trường hiện tại, ta sẽ xem là thông số của 3 con này hiện tại nó có vấn đề gì không. Đầu tiên mình sẽ đo cái con sensor nhiệt độ máy nén này. Hiện tại thì đang đo ở cái nhiệt độ môi trường mà mình đang sửa này đang là 59,4 độ, 4K, tức là gần 60K các bạn nhé. Theo như tài liệu thì các bạn vừa xem thì các bạn biết rồi, ở khoảng 30 độ C thì nó khoảng là 40K đúng không ạ, là chuẩn. Còn hiện tại mình đang đo là đang gần khoảng 60. Rồi tiếp theo mình sẽ đo cái sensor cuối dàn. Thì các bạn vừa xem thông số kỹ thuật thì sensor cuối dàn ở 30 độ C nó khoảng 3K đúng không ạ. Và hiện tại mình đo sẽ là đang là 6K, 6,00 bao nhiêu 6K nhé. Còn con nhiệt độ môi trường thì ở 30 độ C nó khoảng 12,5K. Thì mình đo hiện tại xem nó là bao nhiêu, đang khoảng 19 các bạn nhé. Rồi, để thứ nhất là chúng ta phải kiểm tra về thông số, thứ hai là chúng ta sẽ xem là cái sensor này nó có thay đổi được cái giá trị của nó khi mà cái nhiệt độ nó thay đổi hay không. Thì ở đây thì mình đã chuẩn bị sẵn rồi. Mình đã chuẩn bị sẵn một cái cốc nước có cái nhiệt độ. Rồi để đây cẩn thận nhiệt độ. Để mình chia sẻ cho anh em, sau này anh em nào mà gặp phải chúng ta làm cho nó dễ thôi. Tuy nhiên nó hơi chật. Ở đây thì mình đang có một cốc nước ấm có nhiệt độ đang đo khoảng tầm 31,3 độ. Thì các bạn vừa quan sát cái tài liệu kỹ thuật ấy, thì ở nhiệt độ 30 độ C thì con sensor block này là khoảng 40 đúng không ạ. Mình sẽ nhúng vào. Con cuối dàn này đang khoảng 3K này. Con môi trường là khoảng 12,5. Đấy là theo như tài liệu kỹ thuật của nhà sản xuất. Thì mình sẽ nhúng vào đây khoảng tầm ta sẽ nhúng vào đây khoảng tầm 15-20 giây thôi. Thay đổi khá là nhanh thôi. Vì sao mình lại thử với cốc nước? Thứ nhất là khi mà chúng ta đo cái giá trị sensor mà nó phù hợp với cái thông số nhà sản xuất ra thì chúng ta cũng mới chỉ tin tưởng được một phần thôi. Thì chúng ta phải thử vào khi nó thay đổi nhiệt độ thì nó có đúng các cái thông số như nhà sản xuất người ta đã thí nghiệm cũng như là đã test ra các cái thông số để công bố cho chúng ta biết hay chưa. Rồi mình sẽ để vào đấy khoảng 70 giây. Thì bây giờ sau đây mình sẽ đo từng cái này. Hiện tại thì cái nhiệt độ ở cái cốc nước này nó đang rơi khoảng tầm 32 độ các bạn nhé. Nó cũng chính xác tương đối thôi. Cần các thiết bị đo của chúng ta thì nó cũng không được chính xác cho lắm. Những cái đồng hồ đo này thì nhiều khi nó không được chuẩn chính xác bạn nhé, thì nó tương đối thôi. Đang khoảng 31,6 độ. Thì mình sẽ để vào khoảng một lúc rồi thì mình sẽ đo cho các bạn tham khảo là ở nhiệt độ 30 độ C đấy thì nó có đúng các thông số như nhà sản xuất người ta công bố không. Con đầu đẩy này
Người ta 30 độ C khoảng 40k đúng không ạ? Thì mình sẽ đo này. Nếu con này hỏng thì sẽ xảy ra lỗi 15H. Đấy, các bạn thấy là ở nhiệt độ cao hơn 30 độ C thì nó đang khoảng 37,6k đúng không ạ? 37,6. Thì tí nữa nhiệt độ giảm thì điện trở nó lại tăng, mà nhiệt độ tăng thì điện trở giảm. Như vậy là chúng ta đo con này ở 31,5 độ, đang là 37,6k là ok. Rồi một con này. Rồi tiếp theo mình sẽ đo con cuối dàn. Con cuối dàn trước khi đi nhúng vào nước chúng ta đo là 6k đúng không ạ? Rồi 31,4 độ mình đo được khoảng tầm theo tài lệ kỹ thuật là khoảng gì? Ở 30 độ C thì khoảng 3k đúng không ạ? Hiện tại 31,5 độ mình đang đo được khoảng 3,7k, thì mình để một tí nữa mình xem sao. Rồi con như môi trường ở 30 độ C thì khoảng 12,5k này. Đang khoảng 11 các bạn nhé, đang khoảng 11k. Rồi thì trong lúc chờ cái nhiệt độ nó giảm chút nữa đúng 30 độ C thì mình sẽ đo lại và mình sẽ vẽ cái mạch ra. Trong lúc chờ đợi thì mình vẽ cái mạch ra để chúng ta tham khảo. Đây rồi các bạn nhé, thì mình đã chờ cho cái nhiệt độ ở trong cốc nước nó đã giảm xuống còn 30,2 độ rồi. Thì đấy xuống 29,9 độ rồi, tức là 30 độ. Mình sẽ đo cái giá trị điện trở cho các bạn chúng ta tham khảo. Đầu tiên là con bảo vệ block này. 40,14 16. Như vậy là 40k chuẩn đúng không? Rồi tiếp theo mình sẽ đo cái con sensor cuối dàn này. Thì các bạn thấy đồng hồ lúc thì nó nhảy 30,2 đấy. Là 3,9k. Như vậy là cao hơn khoảng gần 1k so với công bố nhà sản xuất. Mình sẽ đo tiếp cái con ngoài trời này. Nhiệt độ môi trường này 11,73 so với nhà sản xuất công bố là 12,5k đúng không ạ? Rồi như vậy thì chúng ta cũng chưa thể đánh giá được là sensor nó có bị hư hỏng hay không, tại vì cái giá trị của nó ở cái đó là sensor nhiệt độ, cho nên là nó tùy theo cái nhiệt độ môi trường chúng ta đang đo là bao nhiêu, cho nên nó có sự dao động. Thì dao động ở một khoảng nhỏ thì nó không phải là hư hỏng đâu các bạn nhé. Và khi nó hư hỏng thì thường nó sẽ thay đổi ở cái giá trị rất là sai khác rất là lớn. Rồi thì đang ở cái nhiệt độ này thì mình sẽ cắm trả lại và mình sẽ thử xem là cái máy nó có khởi động cái block hay không. Đấy, nhiều khi vừa sửa vừa chia sẻ cho anh em thì nó hơi mất công một tí, nó hơi lằng nhằng. Anh em ta xem clip tham khảo thì cũng phải kiên trì thì mới có kinh nghiệm, cũng như là có cái kiến thức và kinh nghiệm để chúng ta mới có thể sửa máy được. Cái gì mà thành công được thì nó cũng đều phải có cái giá trị. Ta phải bỏ công sức nghiên cứu cũng như là tìm tòi thử nghiệm. Rồi ok, thì mình đã cắm vào rồi, thì mình sẽ cắm thử điện vào để xem là nó có khởi động block không. Rơ le đã đóng. Nếu nó chạy được thì khi con rơ le ngoài này đóng chúng ta sẽ thấy là nó sẽ khởi động cái quạt và cái block này ngay. Như vậy xác định là hư hỏng ở trên cái bơm mạch rồi. Rồi sau đây mình sẽ cho chúng ta xem cái sơ đồ mình vẽ ra bên ngoài để chúng ta sẽ tiến hành nghiên cứu và kiểm tra những cái gì liên quan. Đây giờ các bạn nhé, thì mình đã vẽ cái sơ đồ đường đi lối lại của sensor đối với máy điều hòa Panasonic inverter ra đây cho các bạn tham khảo rồi. Thì ở trên sơ đồ thì mình có vẽ là sensor dàn này. Sensor dàn thì nó sẽ đi về vi xử lý ở chân số 15 qua các linh kiện tụ, rồi thì là tụ dập xung, điện trở treo 15k treo nguồn 15V chống sụt áp này, qua điện trở 1k về chân số 15 vi xử lý. Sensor môi trường thì cũng tương tự như vậy về chân số 16 đối với sensor đầu đẩy block.
bảo vệ quá nhiệt block thì nó sẽ là gì? Mắc tiếp được nguồn 5V đi qua sensor chạy về vi xử lý chân số 17. Rồi thì sau khi mình đã kiểm tra sensor và hoạt động của sensor cho các bạn tham khảo ở phía trước và đo điện áp ở các cái chân sensor là được 1,5V đối với sensor dàn này, dàn nóng này, 2,5V đối với sensor môi trường và 0,5V đối với sensor bảo vệ block. Thế thì tất cả mọi thứ mình đều thấy hợp lệ, không vấn đề gì, và mình đã thanh tra tất cả các linh kiện của cái đường sensor đều thấy không có vấn đề gì. Đó. Mà cái bệnh lỗi H28 này thì là lỗi của cái sensor dàn. Đó. Thì sau khi mình đã kiểm tra sensor cũng như là tín hiệu điện áp cũng như là tất cả các cái linh kiện của đường sensor đều thấy không vấn đề gì cả, mà máy đều vẫn ghi lỗi H28 không chạy được. Thì mình kết luận là cái con bo điều hòa này bị hư hỏng IC vi xử lý. Mình kết luận là hư hỏng vi xử lý. Tại vì tất cả mọi thứ đều tốt mà nó vẫn báo lỗi thì mình kết luận là nó bị hư hỏng, bởi vì nó hư hỏng cái lỗi đúng cái cổng xử lý của cái tín hiệu sensor dàn này, cho nên nó vẫn báo lỗi H28. Trong khi là cái khối công suất, IC công suất ở đây thì mình đều kiểm tra cũng như là kích thử cho nó hoạt động thì nó đều hoạt động tốt. Đó, thế thì sở dĩ tại sao mà nó không xuất lệnh điều khiển là bởi vì đây là một cái lỗi bảo vệ. Lỗi H28 này là cái lỗi liên quan đến bảo vệ. Đấy, bảo vệ là bị quá nhiệt cái dàn nóng, chính vì thế mà máy nó vi xử lý nó sẽ không bao giờ xuất lệnh để điều khiển IC công suất. Thì cái lỗi này là thuộc về lỗi bảo vệ các bạn nhé. Thế thì trong quá trình sửa chữa thì mình có phát hiện ra hai cái vấn đề. Đó. Thì cái vấn đề thứ nhất đó là cái con sensor đầu lỗi là H28 này thì liên quan tới cái sensor của cái dàn nóng thôi, sensor nhiệt độ dàn nóng. Thế thì mình phát hiện ra một cái điều là cái con sensor đầu đẩy block này nó bị quá trình nó chạy hoạt động nó bị mài mòn cái sợi dây này và cái vỏ máy. Thì đây rất có thể là cái nguyên nhân dẫn đến là làm cho nó sốc điện. Tại vì cái máy inverter của chúng ta thì nó sẽ có một cái đường ở cái ngoài cái vỏ của nó thì có một cái xung điện. Các bạn sờ vào các bạn sẽ thấy là nó tê tê, đúng không ạ? Thế thì rất có thể là quá trình nó hoạt động nó mài mòn thì nó đã xông một cái đường điện áp chạy vào cái đường sensor này và làm cho nó bị hư hỏng ở bên trong vi xử lý. Đó. Bởi vì là cái đường này thì tuy là bị sứt ở cái đường sensor đầu đẩy, tuy nhiên nó lại trong vi xử lý thì nó lại có thể là có liên quan tới cái đường sensor của cái sensor dàn nóng này, cho nên là nó bị chết cái cổng đấy. Đấy là cái điều thứ nhất mình phát hiện ra. Thì sau khi xử lý máy chạy được thì mình sẽ phải bọc cái chỗ này cho khách hàng. Mình sẽ phải bọc gen chống cháy để đảm bảo sau này nó không gặp sự cố cho khách hàng. Đấy là điều thứ nhất mình phát hiện ra. Điều thứ hai mình phát hiện ra đó là khi mình tháo cái máy này ra tại nhà khách hàng, mình đã thấy cái ghi trên nóc máy là lỗi H28 như này rồi. Đó, thì rất có thể là cái máy này đã được một anh em khác, anh em thợ khác đã tháo ra để sửa chữa, tuy nhiên là không sửa được thì lắp trả lại cho khách hàng. Và khách hàng đã giấu mình, không nói cho mình biết, chỉ nói là khách đã từng sửa cái này năm trước. Tuy nhiên là dựa vào cái hư hỏng cũng như là cái nhận định thì mình kết luận là cái máy này có thể đã được một anh em khác tháo ra đi sửa, tuy nhiên là không sửa được thì lắp trả lại cho khách. Rồi thì hiện tại thì mình đã thay thế cái IC vi xử lý khác rồi. Chỉ đối với cái đời này thì đối với ban bệnh này, nếu chúng ta không kiếm được IC vi xử lý để thay thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải bỏ cái bo này, hoặc là chúng ta phải thay thế cái bo mới. Thì cái quá trình mà thay thế cái IC và kiếm IC thì nó mất thời gian, cho nên là mình không có thời gian để chia sẻ cho anh em được, thì mình chỉ quay lại để chia sẻ cái kinh nghiệm cũng như là cái tình huống hư hỏng để anh em tham khảo thôi. Thì đối với cái ban bệnh này ấy, thì chúng ta thanh tra tất cả các cái vấn đề liên quan đến sensor và các cái linh kiện mà nó không hư hỏng gì thì chắc chắn ta kết luận là cái này là lỗi IC vi xử lý rồi, ở bên trong rồi. Thì chúng ta chỉ có cách là thay IC vi xử lý thôi. Thì nếu chúng ta không có thì chúng ta thay, không có là không kiếm được, bắt buộc phải thay bo thôi. Rồi thì hiện tại thì mình đã thay xong rồi. Và các bạn lưu ý là khi nó gặp phải cái lỗi bảo vệ như này thì kể cả là nó do là đang gặp phải cái lỗi bảo vệ thì chúng ta có kích cái chân CNS thì nó cũng không bao giờ chạy. Như lúc trước mình đã thử cho các bạn xem rồi.
Và khi mà mình đã thay thế vi xử lý rồi mà nó hoạt động tốt mà nó không có lỗi bảo vệ thì đương nhiên chúng ta kích chạy cưỡng bức là nó sẽ chạy. Rồi thì sau đây mình sẽ thử chạy cho các bạn là sau khi thay IC. Còn IC này mình thay thì nó gỡ ra thì nó hơi bị sứt một tí ở đây. Rồi tuy nhiên là nó vẫn chạy tốt. Đây các bạn nhé, thì mình sẽ cắm điện vào. Thì mình sẽ sau khi thay IC thì mình sẽ thử máy cho các bạn xem là nó chính xác là bị hư hỏng IC. Mình đã cấp điện cho máy và mình sẽ kích thử cái chân CNS cho các bạn xem này. Còn chờ xíu mình đổ keo ở đâu mà nó hơi bị đấy, chạy. Cái chân này mình đổ keo nên nó hơi bị khó tiếp xúc một tí. Tại mình sửa xong mình đổ keo để bảo vệ IC. Do là cái IC này nó bị sứt một tí, chân đây mình đổ để bảo vệ. Rồi mình cắm điện lại này. Chân nó mắc keo hơi sâu. Rồi mình sẽ dùng cái kẹp này để mình kẹp cho các bạn để cho nó dễ. Vì cái chân này mình đổ keo nó hơi dày. Rồi mình cấp điện lại. Mình sẽ dùng cái cặp này mình kẹp. Đó, các bạn thấy là block chạy ngay. Chạy cưỡng bức thì quạt giật nóng sẽ chạy sau. Và kể cả chạy có bo giật lạnh thì quạt giật nóng chạy sau. Đấy, khác với Daikin. Ở Daikin quạt giật nóng chạy trước. Rồi, đó là tính năng chạy cưỡng bức. Thì mình sẽ chạy bằng điều khiển. Chúng ta sẽ chạy bằng cái bo giật lạnh xem là nó có hoạt động bình thường hay không. Rồi, mình sẽ cấp điện lại này. Rồi. Panasonic thì chạy ngay. Ok, như vậy là sau khi thay IC vi xử lý xong thì mình đã test và bo đã chạy ok. Thì cái video này mình không thể chia sẻ chi tiết quá trình thay IC được. Mình chia sẻ cái cách kiểm tra cũng như là sàng lọc để chuẩn đoán hư hỏng cho anh em tham khảo thôi. Thì hiện tại thì máy đã chạy ok như này rồi. Thì mình xin kết thúc cái video chia sẻ ở đây. Thì mình sẽ tiến hành để bọc lại cái sensor này rồi mình sẽ lắp lại cho khách hàng. Tôi xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ xử lý thành công những cái căn bệnh mà gặp phải tương tự như này. Và hẹn gặp lại các bạn trong video chia sẻ tiếp theo mình nhé. Thân ái chào các bạn.